Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube Blog Cô Giang của mình. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách cắt một cái video ở trong After Effects. Thì cách cắt cũng khá là đơn giản thôi. Ở đây thì mình đang có một cái video đã được bỏ vô trong After Effects rồi. Thì bạn nào chưa biết cách bỏ video vào có thể xem video cũ của mình ở phía dưới nha. Ok, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cắt cái video này. Thì bây giờ để cắt video chúng ta sẽ chọn vào clip ở đây. Và các bạn có thể để cái thanh màu xanh ở cái nơi các bạn cần cắt, ví dụ như ở khúc này. Và mình sẽ lên Edit, chọn Split Layer. Và phím tắt của nó sẽ là Ctrl-Shift-D. Thì với bạn nào xài Mac sẽ là Command-Shift-D ha. Đó, và mình sẽ click vô. Lập tức video của mình sẽ được cắt ra thành hai mảnh như thế này. Thì thường để dễ thì mình sẽ thường hay bấm Ctrl-Shift-D để mình cắt ra nè các bạn. Ok, vậy là mình đã cắt video của mình ra được sơ sơ như thế này rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Nếu mọi người thấy video này hữu ích có thể bấm like, share và subscribe cho mình. Tạm biệt các bạn.